em trở về đúng nghĩa trái tim em. Là máu thịt đời thường ai chẳng có, vẫn ngừng đập lúc cuộc đời không còn nữa. Nhưng biết yêu anh cả khi chết đi rồi. Đó là tiếng lòng từ những cung bậc cảm xúc thương nhớ giận hờn mà bất cứ ai cũng đã từng trải qua và sẽ trải qua. Bởi làm sao sống mà không yêu, không nhớ, không thương một kẻ nào. Tình yêu đến trong đời, tồn tại giữa đời và vững chãi với thời gian. Tình yêu biết chữa lành những con tim chai sạn, gắn kết những người xa lạ lại với nhau. Tình yêu làm cho tinh cầu trở nên tươi đẹp, và tình yêu biết làm cho những trái tim hờ hững với cuộc đời trở nên nồng ấm hơn, chan chứa hơn. Em hiểu rằng mỗi lúc đi xa, tình anh đối với em là xứ sở, là bóng rợp trên con đường nắng lửa, trái cây thơm trên miền đất khô cằn. Tình ta như hàng cây đã qua mùa gió bão, tình ta như dòng sông đã yên ngày thác lũ. Thời gian như là gió, mùa đi cùng tháng năm, tuổi theo mùa đi mãi. Chỉ còn anh và em, chỉ còn anh và em, cùng tình yêu ở lại. Tin vào tình yêu mãnh liệt là vậy, yêu đắm say là vậy, nhưng nàng thơ của Hoa Dọc Chiến Hào vẫn không tránh khỏi niềm lo sợ phập phồng. Em đâu dám nghĩ là vĩnh viễn, hôm nay yêu, mai có thể xa rời. Khắp nẻo dân đầy hoa cỏ may, áo em sơ ý, cỏ găm đầy. Lời yêu mộng mảnh như làn khói, ai biết lòng anh có đổi thay. Bởi người ta yêu nên sợ mất, càng sợ lại càng yêu. Nhưng lo sợ chỉ là cảm giác tự thân. Ít ra hai người còn ở bên nhau, được nhìn thấy nhau, vẫn còn sự an toàn để bấu víu. Có những tình yêu mà hai con tim là ở hai đầu nỗi nhớ. Quái lạ làm sao cứ nhớ nhau, nhớ nhau đằng đẵng suốt đêm thâu. Bốn phương mây nước, người đôi ngã, hai chữ tương tư, một gánh sầu. Một gánh sầu của tảng đà da diết làm sao, nỗi khổ nào bằng hai người yêu nhau mà xa cách. Đức Phật cũng từng dạy rằng, trong kiếp nhân sinh, một trong những cái khổ đó là ái biệt ly. Khi bạn yêu ai đó mà phải xa nhau, có phải đôi lúc bạn cũng ngẩn ngơ giữa chiều hoang vắng, rồi thở dài, rồi trầm tư, rồi chạnh lòng? Có phải đôi lúc phố đông người lắm, nhưng bạn chỉ thấy cô đơn? Bàn tay thèm nắm một bàn tay, tìm chút hơi ấm trong tiềm thức, nơi hình dung đó, ánh mắt đó, nụ cười đó của người bạn yêu thương. Có giọt nước mắt nào mà không mặn, có nỗi nhớ nào mà không đau. Nhưng ít ra bạn còn biết người bạn yêu cũng đang mong nhớ về bạn, cũng đau niềm đau giống bạn. Bạn tin đây chỉ là thử thách của cuộc đời, như người ta vẫn nói. Sự chia xa giống như ngọn lửa, sẽ làm bùng cháy những tình yêu mãnh liệt và thổi tắt những ngọn đèn yếu ớt. Thế là cũng đủ cho người ta chờ đợi nhau, đủ để người ta bấu víu. Có phải không? Ít ra sự chia xa vẫn còn là hạnh phúc. Có một thứ tình yêu không trọn vẹn, đó là tình đơn phương. Ai mà không từng yêu đơn phương, có khi thoáng qua, có khi dành trọn một đời để nhớ. Như Nguyễn Bính đã từng nói, thôn Đoài ngồi nhớ thôn Đông, một người chính nhớ mười mong một người. Gió mưa là bệnh của trời, tương tư là bệnh của tôi yêu nàng. Nguyễn Bính tương tư, Vũ Hoàng Chương cũng tương tư. Yêu sai lỡ để mang sầu trọn kiếp, tình 10 năm còn lại chút này thôi. Lá thư xưa màu mực úa phai rồi, duyên hạn thắm ở phương trời đâu đó. Cả trong dại khờ Xuân Diệu cũng viết, người ta khổ vì thương không phải cách, yêu sai duyên và mến chẳng nhầm người. Người yêu đơn phương cho rất nhiều nhưng nhận chẳng bao nhiêu. Yêu đơn phương là chết trong lòng rất nhiều khi người ta không đáp trả. Cuộc sống thật là lạ phải không các bạn? Người yêu thương lo lắng cho mình lại không để tâm. Người lạnh lùng thờ ơ với mình lại nhớ thương da diết. Rốt cuộc, chính mình làm mình tổn thương mà thôi. Có những người suốt đời ôm ấp một bóng hình, đóng cửa trái tim mình đến nỗi không một cơn gió nào có thể thổi tới, không một tia nắng nào có thể sưởi ấm, đến nỗi trái tim khô cằn rạn nứt và lòng hoang dại mà vẫn cứ cố chấp đơn phương. Tình yêu là duyên nợ, không thể nào gượng ép. Xin chúc cho tất cả các bạn tìm thấy được tình yêu đích thực của đời mình.